Người chân thật có trí huệ, chính mình có một chút gì hay, đem quyền lợi của mình nắm thật chắc. Quyền, tài sản, trí huệ cái gì chứ? Họ làm gì có trí huệ? Người chân thật có trí huệ thì vạn duyên buông xả, bản quyền cũng buông xả, không cần nữa. Người này là người có trí huệ. Cho nên có rất nhiều người đem một số sách trước tác của Pháp Sư tặng cho tôi. Các bạn cũng biết, cái đầu tiên của tôi xem là gì? Tôi xem trang bản quyền ở phía sau của nó. Ở trên đó nếu in sở hữu bản quyền cấm in sao, thì sách này tôi xếp lại không xem. Vì sao vậy? Tâm lượng quá nhỏ rồi. Họ có thể viết ra cái gì hay được chứ? Làm mất thời gian của tôi. Tâm lượng thật quá nhỏ rồi, không có trí huệ. Chính mình có một chút gì hay, đem quyền lợi của mình nắm thật chắc. Quyền, tài sản, trí huệ cái gì chứ? Họ làm gì có trí huệ? Người chân thật có trí huệ thì vạn duyên buông xả, bản quyền cũng buông xả, không cần nữa. Người này là người có trí huệ. Nguyên tắc đọc sách của tôi. Như vậy mới có thể không lãng phí thời gian. Cho nên phải học Phật Bồ Tát, nhiệt tâm giúp đỡ người. Phải thường xuyên nghĩ đến cái sự thật này. Tham sân si mạng, thị phi nhân ngã đều buông xả rồi, thì tâm địa của bạn mới thanh tịnh. Tâm thanh tịnh sanh trí huệ. Sau đó bạn mới biết thị phi nhân ngã, tham sân si mạng sanh phiền não, không sanh trí huệ. Chúng ta muốn khai trí huệ thì hai câu nói này là quá hay rồi. Phải thường xuyên đi làm việc thi ân, thường xuyên đi làm việc giúp đỡ người khác, dùng trí huệ giúp đỡ người, dùng sức lao động giúp đỡ người, dùng tài lực giúp đỡ người. Mọi thứ đều phải xả. Tài, các vị cũng biết, càng xả càng nhiều. Không phải xả là mất hết. Càng xả càng nhiều. Xả là nhân, được lại càng nhiều hơn, đó là quả. Tu nhân đâu có đạo lý nào không được quả báo, nhưng mà không được phép có ý nghĩ cầu quả báo. Vì sao vậy? Ý nghĩ cầu quả báo là tâm tham. Quả báo hiện tiền đó là chân lý. Nhân quả nhất định tương ưng. Sau đó bạn sẽ biết bố thí thể lực của chúng ta thì thân thể của bạn càng khỏe mạnh. Bố thí trí huệ của bạn, bạn thường hay có ý nghĩ hay, tư tưởng hay, biện pháp hay, giúp đỡ người khác giải trừ nguy nan. Bạn tu cái nhân này sẽ tăng trí huệ. Trí huệ của Phật vì sao lớn như vậy? Phật hàng ngày giảng kinh thuyết pháp, bố thí biện pháp hay, dạy người phá mê khai ngộ, cho nên trí huệ mới lớn như vậy. Bản thân chúng ta có một chút thứ gì đó tốt, rất keo kiệt, luôn sợ bị người khác học được. Bạn làm gì có trí huệ được chứ? Chắc chắn không sai. Dùng thiện tâm thiện hạnh giúp đỡ người khác. Người ta lừa gạt chúng ta vẫn phải dùng thiện tâm thiện hạnh đối xử với người. Quyết không thể bởi vì người lừa gạt ta liền lẩn tránh, ta liền không muốn quan tâm họ. Vậy thì chúng ta vẫn là khởi tâm động niệm, chúng ta vẫn là rơi vào trong phân biệt chấp trước. Người ta là thành ý đối với ta hay là lừa gạt ta, chúng ta không thể không biết. Không biết là mê muội. Mọi thứ rõ ràng, một chút cũng không mê muội, dùng tâm chân thành đối xử với người. Đây là Phật Bồ Tát, hạnh Bồ Tát. Đây chân thật là thi ân, là phiền não chưa đoạn hết, trí huệ không thể hiện tiền. Phải thường xuyên nghĩ đến cái sự thật này. Tham sân si mạng, thị phi nhân ngã đều buông xả rồi, thì tâm địa của bạn mới thanh tịnh. Tâm thanh tịnh sanh trí huệ. Sau đó bạn mới biết thị phi nhân ngã, tham sân si mạng sanh phiền não, không sanh trí huệ. Chúng ta muốn khai trí huệ thì hai câu nói này là quá hay rồi. Phải thường xuyên đi làm việc thi ân, thường xuyên đi làm việc giúp đỡ người khác, dùng trí huệ giúp đỡ người,
dùng sức lao động giúp đỡ người, dùng tài lực giúp đỡ người. Mọi thứ đều phải xả. Tài các vị cũng biết, càng xả càng nhiều. Không phải xả là mất hết. Càng xả càng nhiều. Xả là nhân, được lại càng nhiều hơn, đó là quả. Tu nhân đâu có đạo lý nào không được quả báo, nhưng mà không được phép có ý nghĩ cầu quả báo. Vì sao vậy? Ý nghĩ cầu quả báo là tâm tham. Quả báo hiện tiền đó là chân lý. Nhân quả nhất định tương ưng. Sau đó bạn sẽ biết bố thí thể lực của chúng ta thì thân thể của bạn càng khỏe mạnh. Bố thí trí huệ của bạn, bạn thường hay có ý nghĩ hay, tư tưởng hay, biện pháp hay, giúp đỡ người khác giải trừ nguy nan. Bạn tu cái nhân này sẽ tăng trí huệ. Trí huệ của Phật vì sao lớn như vậy? Phật hàng ngày giảng kinh thuyết pháp, bố thí biện pháp hay, dạy người phá mê khai ngộ, cho nên trí huệ mới lớn như vậy. Bản thân chúng ta có một chút thứ gì đó tốt, rất keo kiệt, luôn sợ bị người khác học được. Bạn làm gì có trí huệ được chứ? Các vị đồng học, xin chào mọi người. Hôm qua giảng đến tri ân bất cầu báo, giữ nhân bất truy hối. Là bố thí ân đức, làm thiện cho người. Chúng tôi ở trong các buổi giảng thường nói, tóm lại phải thường giữ cái tâm thuần thiện, ý nghĩ thuần thiện. Mọi ý niệm, suy nghĩ cho người khác, đây là bố thí ân đức. Bố thí ân đức là cách nghĩ của ông, là cách nói của ông. Nếu như bản thân chúng ta vẫn còn có một niệm tâm bố thí ân đức là sai rồi. Sai ở đâu? Chúng ta trước tướng rồi. Trước tướng là không viên mãn. Trước tướng là nhân thiện ở trong tam giới lục đạo, không tương ưng với tánh đức. Cái đạo lý này rất sâu, rất rộng. Người học Phật không thể không biết. Bạn không biết thì tâm thanh tịnh của bạn không có được. Các vị phải biết, tâm thanh tịnh mới là chân thiện, là đại thiện. Hôm qua chúng tôi tham gia buổi đại hội biểu dương các bà mẹ vĩ đại của Hồi giáo. Chúng tôi không biết trong buổi lễ này lại là nơi tập trung của những người có địa vị. Có 3 vị là bộ trưởng, cũng có sự tham dự của Tổng thống Singapore. Và ứng cử viên Tổng thống sắp tuyển cử là ông Nathan cũng có tham dự. Còn có một số đại sứ của đại sứ quán các nước. Chúng tôi trò chuyện ở trong phòng khách quý. Họ gặp tôi đều rất hoan hỉ. Họ hỏi tôi, họ nói xem ra tôi rất là trẻ, hỏi tuổi tác của tôi, thầy đã duy trì sức khỏe như thế nào? Tôi liền nói với họ, thanh tâm quả dục. Thanh tâm quả dục không phải không làm việc, mà là việc gì cũng làm rất nhiệt tâm, làm rất cần mẫn nỗ lực. Làm bằng cách nào? Không dính tướng, chú tâm mà làm mà niệm niệm không quên. Cái này không được. Tôi giảng thanh tâm quả dục, giảng buông xả vọng tưởng, phân biệt chấp trước. Họ nghe xong đều hiểu. Khó, không dễ làm được. Nói thật ra có gì khó chứ? Khó ở chỗ là chưa có thật sự hiểu rõ chân tướng vũ trụ nhân sanh. Khó là chỗ này.
Cho nên khi Thế Tôn năm xưa còn tại thế, 49 năm hàng ngày vì chúng ta khai thị, chẳng qua là để nói rõ cái sự thật này. Sự thật hiểu rõ rồi thì không khó. Sự thật là gì? Năng đắc và sở đắc đều không thể được. Nhà Phật thường nói vạn pháp giai không. Bạn vẫn còn khởi vọng tưởng sao? Tiên sinh Viên Liễu Phàm hiểu rồi. Ông hiểu vẫn chưa phải cái đạo lý rất sâu này. Chỗ ông hiểu chẳng qua là đạo lý nhân quả báo ứng. Đây là sự tướng ở trên sự. Giọt nước hạt cơm đều do tiền định. Bạn ở trong đời này công danh phú quý, đoản mạng bần tiện, đều là do trong đời quá khứ tu mà có. Quả báo cảm được trong đời này, không mảy may sai chạy. Đây là chân tướng, rất thô thiển trên sự tướng. Ông hiểu rồi. Sau khi ông hiểu rồi, ông liệt như bất động. Nhẹ rồi. So với người bình thường đã nhẹ hơn rất nhiều rồi. Ông ngồi ở trong thiền đường với thiền sư Dân Cốc 3 ngày 3 đêm, không khởi một vọng tưởng nào. Nguyên nhân gì? Đã hiểu rồi. Giọt nước hạt cơm đều do tiền định. Buông xả rồi. Đây vẫn chưa phải là chân tướng sự thật. Người hiểu rõ chân tướng sự thật, tâm mới thật sự thanh tịnh. Bạn xem, tiên sinh Liễu Phàm sau khi gặp được thiền sư Dân Cốc khai thị cho ông. Ông phát tâm đọc sách, cầu đạt được công danh, cải tạo vận mệnh của mình, là tấm gương tốt của người thế gian, tấm gương tốt của chúng sanh lục đạo. Không phải là học Phật. Tuy không phải học Phật, nó là nền tảng tốt cho việc học Phật. Học Phật quả thật xây dựng từ trên cái nền tảng này. Đây là điều không thể phủ nhận. Phật Pháp là đại thiện thế xuất thế gian. Đại thiện nhất định xây dựng trên nền tảng của tiểu thiện. Cái đạo lý này hiện nay người hiểu được rất ít. Vào thời xưa, người biết được nhiều, chưa chắc có thể làm được. Vì sao làm không được vậy? Hai nguyên nhân này. Cái thứ nhất, hiểu chưa đủ triệt để. Cái thứ hai, tập khí phiền não buông không được, không ngăn được nổi sự cám dỗ của danh vọng lợi dưỡng. Nguyên nhân là ở chỗ này. Chúng ta hiểu rõ rồi. Sau khi hiểu rõ rồi phải biết làm như thế nào. Phải nương theo lời dạy của Phật, chắc chắn không sai. Dùng thiện tâm thiện hạnh giúp đỡ người khác. Người ta lừa gạt chúng ta vẫn phải dùng thiện tâm thiện hạnh đối xử với người. Quyết không thể bởi vì người lừa gạt ta liền lẩn tránh, ta liền không muốn quan tâm họ. Vậy thì chúng ta vẫn là khởi tâm động niệm. Chúng ta vẫn là rơi vào trong phân biệt chấp trước. Người ta là thành ý đối với ta hay là lừa gạt ta, chúng ta không thể không biết. Không biết là mê muội. Mọi thứ rõ ràng, một chút cũng không mê muội. Dùng tâm chân thành đối xử với người. Đây là Phật Bồ Tát, Hạnh Bồ Tát. Đây chân thật là thi ân. Thi ân bản thân vẫn không có ý nghĩ thi ân, thì làm gì nghĩ đến việc cầu được đền đáp chứ? Giúp đỡ người khác, thành tựu cho người, bố thí cúng dường người khác, tuyệt đối không có ý nghĩ hối hận. Hôm qua đã nói rồi, có ý nghĩ cầu đền đáp là tâm tham chưa đoạn. Bố thí chưa có viên mãn. Bố thí ba la mật, bạn có bố thí mà chưa có ba la mật. Bạn cho người rồi, vì sao lại hối hận? Là tâm tham lam keo kiệt của bạn vẫn còn. Keo kiệt chưa chuyển hóa hết. Đây là cái đứng đầu của tam độc. Phiền não tham không thể đoạn.
Phật dùng cái phương pháp bố thí này giúp chúng ta nhổ trừ tham lam keo kiệt. Nếu như bạn có tâm cầu báo đáp, có tâm hối hận, thì phiền não tham lam keo kiệt không thể trừ bỏ. Có bố thí mà không thể gọi là bố thí Ba La Mật. Bồ Tát là tu bố thí Ba La Mật, phàm phu chúng ta tu bố thí mà thôi, chưa đạt đến Ba La Mật. Thế nhưng không tu bố thí Ba La Mật thì chúng ta chắc chắn không thể vượt qua lục đạo, nhất định không thể đoạn phiền não, không thể khai trí huệ. Trí huệ là cái vốn có ở trong tự tánh tất cả chúng sanh, vốn dĩ đầy đủ. Trí huệ tại sao không khai? Chính là bị những phiền não này che phủ kín rồi, cho nên trí huệ không thể hiện tiền. Phật dạy chúng ta đem phiền não trừ hết, trí huệ liền hiện tiền. Loại phiền não nghiêm trọng nhất chính là tham lam keo kiệt. Hai câu nói này là dạy cho chúng ta phải thật cần mẫn, thật nỗ lực mà học. Chúng ta từ vô thủy kiếp đến nay tập khí phiền não rất nặng. Ý nghĩ cầu đền đáp, hối hận thường hay có. Có lẽ các bạn đã từng nghe tôi kể, Giảng Phong Văn ở Đài Bắc đã tặng cho tôi một giảng đường ở đường Nam Hàng Châu. Vì sao ông rất thẳng thắn nói với tôi, ông đã hối hận suốt 1 năm rưỡi. Thường xuyên ngủ nửa đêm thức dậy, nghĩ mình tại vì sao lại cho mất đi số tiền nhiều như vậy. Sau 1 năm rưỡi, vì mỗi ngày nghe kinh nên dần dần hiểu rồi, mới không hối hận nữa. Thật là không dễ dàng, cho nên cái hiện tượng này là bình thường mà. Nếu như bạn không có cái hiện tượng này, vậy thiện căn phước đức của bạn không phải người thông thường có thể sánh bằng. Chịu bố thí đã là không dễ dàng rồi. Cầu được báo đáp, hối hận là hiện tượng rất bình thường. Nhưng mà chúng ta phải biết, nếu như vẫn còn có cái ý nghĩ này, là phiền não chưa đoạn hết, trí huệ không thể hiện tiền. Phải thường xuyên nghĩ đến cái sự thật này. Tham sân si mạng, thị phi nhân ngã đều buông xả rồi, thì tâm địa của bạn mới thanh tịnh. Tâm thanh tịnh sanh trí huệ. Sau đó bạn mới biết, thị phi nhân ngã, tham sân si mạng sanh phiền não, không sanh trí huệ. Chúng ta muốn khai trí huệ thì hai câu nói này là quá hay rồi. Phải thường xuyên đi làm việc thi ân, thường xuyên đi làm việc giúp đỡ người khác, dùng trí huệ giúp đỡ người, dùng sức lao động giúp đỡ người, dùng tài lực giúp đỡ người. Mọi thứ đều phải xả. Tài, các vị cũng biết, càng xả càng nhiều. Không phải xả là mất hết. Càng xả càng nhiều. Xả là nhân, được lại càng nhiều hơn, đó là quả. Tu nhân đâu có đạo lý nào không được quả báo, nhưng mà không được phép có ý nghĩ cầu quả báo. Vì sao vậy? Ý nghĩ cầu quả báo là tâm tham. Quả báo hiện tiền đó là chân lý. Nhân quả nhất định tương ưng. Sau đó bạn sẽ biết, bố thí thể lực của chúng ta thì thân thể của bạn càng khỏe mạnh. Bố thí trí huệ của bạn, bạn thường hay có ý nghĩ hay, tư tưởng hay, biện pháp hay, giúp đỡ người khác giải trừ nguy nan. Bạn tu cái nhân này sẽ tăng trí huệ. Trí huệ của Phật vì sao lớn như vậy? Phật hàng ngày giảng kinh thuyết pháp, bố thí biện pháp hay, dạy người phá mê khai ngộ, cho nên trí huệ mới lớn như vậy. Bản thân chúng ta có một chút thứ gì đó tốt, rất keo kiệt, luôn sợ bị người khác học được. Bạn làm gì có trí huệ được chứ? Hay mệt mỏi, hay phiền chán vậy? Không có hỷ duyệt. Chúng ta ở trong tu học Phật Pháp không đạt được pháp hỷ, làm sao có thể có tiến bộ được chứ? Nếu như sau khi bạn đạt được pháp hỷ rồi, bạn quả thật sẽ có bước tiến bộ dài. Cho nên có rất nhiều người đem một số sách trước tác của Pháp Sư tặng cho tôi. Các bạn cũng biết, cái đầu tiên của tôi xem là gì? Tôi xem trang bản quyền ở phía sau của nó. Ở trên đó nếu in sở hữu bản quyền cấm in sao, thì sách này tôi xếp lại không xem.
Vì sao vậy? Tâm lượng quá nhỏ rồi. Họ có thể viết ra cái gì hay được chứ? Làm mất thời gian của tôi. Tâm lượng thật quá nhỏ rồi, không có trí huệ. Chính mình có một chút gì hay, đem quyền lợi của mình nắm thật chắc. Quyền, tài sản, trí huệ cái gì chứ? Họ làm gì có trí huệ? Người chân thật có trí huệ thì vạn duyên buông xả, bản quyền cũng buông xả, không cần nữa. Người này là người có trí huệ. Nguyên tắc đọc sách của tôi. Như vậy mới có thể không lãng phí thời gian. Cho nên phải học Phật Bồ Tát, nhiệt tâm giúp đỡ người. Nếu thật sự làm được, không mong cầu quả báo, không hối hận, nhất định phải thâm nhập kinh tạng. Lý, sự đều phải thấu triệt. Nhất định thực hiện vào trong đời sống. Cần mẫn nỗ lực mà làm. Ở trong chú giải có mấy câu nói vô cùng hay. Ông trích dẫn trên kinh Phật nói, người lấy tiền của giúp đỡ người khác. Đây là nêu một thí dụ. Bên trong không thấy có ta là người bố thí, quên mất ngã rồi. Bên ngoài cũng không có bận tâm đến người tiếp nhận sự bố thí của ta. Ở giữa cũng quên mất cái vật mà bạn bố thí nữa. Đây gọi là tam luân thể không? Chư Phật Bồ Tát hoàn toàn là giúp đỡ người như vậy. Dùng tài thí, dùng pháp thí, dùng vô úy thí. Tâm địa vĩnh viễn là thanh tịnh bình đẳng. Thí nhỏ mà được phước báo lớn. Ở trong thí dụ nói, một đấu gạo, bố thí một đấu gạo, được vô lượng vô biên phước báo. Đây là thật, không phải là giả. Vì sao vậy? Xứng tánh. Họ được vô lượng vô biên phước báo là họ đem tánh đức mở ra rồi. Là cái đạo lý như vậy. Thí xả một xu có thể tiêu trừ tai nạn 1000 kiếp. Lời nói này đều là sự thật, không phải là giả. Chúng ta ngày nay tu phước, đạt được quả báo rất nhỏ, cũng không cách gì tiêu trừ được tai nạn. Nguyên nhân do đâu? Tâm không thanh tịnh. Bố thí có nhiều đi nữa, vẫn cứ là cách một tầng với tánh đức. Cho nên vẫn cứ phải sống khổ ở trong lục đạo như xưa. Cũng chính là ý nghĩ cầu báo của chúng ta. Vẫn còn tồn tại cái ý nghĩ cầu quả báo. Cho nên tu như thế nào cũng bị thua kém rất xa so với Phật Bồ Tát. Nhất là việc hối tiếc. Đây là mấu chốt rất lớn. Nếu như làm việc ác mà hối hận, vậy thì tốt. Cái niệm ác đó dần dần sẽ chấm dứt. Nếu như làm việc thiện mà hối hận, cái gốc niệm thiện này sẽ bị đoạn mất. Vì sao sẽ không biết tu thiện nữa? Hiện nay người thế gian tu thiện có phải là dùng chân tâm để tu hay không? Nhất định phía sau có quả báo. Họ thấy được rồi. Giống như đánh bạc vậy, họ đánh ra con bài này, có khi cũng thấy sai rồi. Không phải là dùng tâm thanh tịnh, không phải dùng tâm thiện chân thật. Không có gì không phải là tự tư tự lợi. Vì có lợi ích cho bản thân thì việc này muốn làm nhiều một chút. Việc thiện mà Phật Bồ Tát làm, bên trong tuyệt đối không có lợi ích cho bản thân. Cho nên tâm họ thanh tịnh. Họ sanh trí huệ, họ có phước đức lớn, vô lượng vô biên phước đức. Chúng ta ngày nay không những là bản thân phải hiểu cái đạo lý này, hiểu rõ chân tướng sự thật, phải giảng cho người khác nghe, mà còn phải tự mình thực sự làm cho người khác thấy. Giảng cho người khác nghe, làm cho người khác xem. Mục đích làm gì vậy?
quyết không có mục đích của chính mình. Hy vọng người khác tốt, hy vọng xã hội tốt, hy vọng mọi người sống hòa thuận. Chính mình vẫn không nhiễm mảy bụi, vẫn là thanh tịnh vô vi. Đây là đệ tử Phật. Người này là học Phật chân thật. Nếu như giúp đỡ người lại hối hận, trái lại không bằng không giúp người. Vì sao vậy? Vì e là thiện căn của mình từ đây bị đoạn mất. Ở trong tiểu chú có thí dụ, cũng có thuyết pháp nói hay. Ở trong đoạn thứ 2, ông nói bố thí có 3 cái: có pháp thí, tài thí, có tâm thí. Cách nói này có chút khác với cách mà bình thường chúng ta hay nói. Bình thường chúng ta nói bố thí tài, bố thí pháp, bố thí vô úy. Cách nói này là nhiều nhất. Tâm thí là tâm gì? Chân tâm. Chân tâm bố thí như thế nào? Dạy người khác cũng hiểu rõ có chân tâm. Chân tâm của họ cũng có thể do bạn giáo hóa. Diễn thuyết mà được gợi mở, mà chân tâm của họ bộc lộ ra được, thì đây là tâm thí. Đây là việc khó khăn nhất. Nhưng mà công đức là không có bợt mé, không có cùng tận. Cái này chỉ có chư Phật, Như Lai, Pháp Thân Đại Sĩ họ mới làm đến được. Nhưng mà ở trong chú giải thì nói rất cạn. Cạn là gì? Mình không có năng lực bố thí, nhưng mà có cái tâm này. Ngạn ngữ có câu gọi là tâm có dư mà sức không đủ. Không phải không có tâm, thường giữ cái tâm ấy. Đây là ý nghĩa cạn của tâm thí. Thường xuyên có tâm bố thí, thường xuyên có nguyện vọng giúp đỡ người khác, nhưng mà mình không có năng lực. Cái tâm này vĩnh viễn không mất đi. Tốt. Đây là nghĩa cạn của tâm thí. Chúng ta có thể bắt tay vào làm. Nhưng mà ở trong hoàn cảnh đời sống hiện nay của chúng ta, chỉ cần đem công việc bổn phận của mình chăm chỉ mà làm, chính là tâm thí rồi. Thí dụ như chúng ta xuất gia, việc người xuất gia làm là gì? Cái ngành nghề này công việc bổn phận là gì? Vì người diễn thuyết. Diễn là biểu diễn. Chúng ta sống là biểu diễn. Học vi nhân sư, hành vi thế phạm. Đây là biểu diễn. Sư là mẫu mực, phạm là mô phạm. Đời sống của chúng ta là chuẩn mực sống cho tất cả chúng sanh. Chúng ta mặc y phục là chuẩn mực ăn mặc cho mọi người. Y phục phải sạch sẽ, phải chỉnh tề. Rách chẳng có sao cả, rách có thể vá lại một chút, nhưng nhất định phải sạch sẽ, phải chỉnh tề. Ăn cơm là chuẩn mực của việc ăn uống. Ăn cơm cũng có phép tắc, có dáng vẻ. Thử nghĩ ta ăn cơm dáng vẻ kiểu này có thể làm chuẩn mực cho người khác không? Đây chính là Phật Pháp. Phật Pháp là giáo dục đời sống. Từng ly từng tí đều phải làm tấm gương tốt cho chúng sanh. Chúng ta đã làm được chưa? Thuyết là nói rõ cho chúng sanh. Người ta nhìn thấy cái hình ảnh này, muốn hướng về bạn để thỉnh giáo, bạn giải thích cho họ, nói rõ cho họ. Họ nhìn thấy rồi, họ tin. Họ nghe thấy rồi, họ hiểu rõ rồi. Hiểu là giải. Họ có tính có giải, họ cũng sẽ làm theo. Họ cũng sẽ học. Phật Pháp không phải chỉ nói, vậy thì không được. Phật Pháp là giải hành tương ưng. Giải và hành quan trọng như nhau. Ở trên Kinh Đại Thừa, đem hành đặt ở hàng đầu, giải xếp ở hàng thứ hai. Tịnh độ chính là kiểu như vậy. Bồ Tát Quan Âm xếp ở hàng đầu, Bồ Tát Đại Thế Chí đặt ở hàng thứ hai. Quan Âm đại biểu cho hành,
Đại Thế Chí đại biểu cho giải. Ở trên Kinh Hoa Nghiêm, Phổ Hiền đại biểu cho hành, xếp ở vị trí thứ nhất. Văn Thù đại biểu cho giải, xếp ở vị trí thứ hai. Giải hành là một sự việc đặc biệt chú trọng ở hành môn. Nói được nhất định phải làm được. Chúng ta mới có được sự thọ dụng đích thực. Cái thọ dụng đích thực này là pháp hỷ sung mãn. Cái hỷ duyệt này không phải do bên ngoài kích thích. Hiện nay người thế gian hưởng lạc là gì? Là hưởng thụ cái vui do ngũ dục lục trần kích thích. Cái vui đó là từ bên ngoài đến, là giống như uống thuốc kích thích vậy, chích một viên vậy. Loại vui đó không phải chân lạc. Ở trong Phật Pháp nói lạc là giống như dòng suối trong nội tâm tuôn trào ra vậy. Đây là chân lạc. Đây gọi là pháp hỷ sung mãn. Chúng ta chưa đạt được. Vì sao chưa đạt được vậy? Chưa có làm được. Đem lời dạy của Phật thực hiện vào trong đời sống. Trong đời sống sản sinh ra hỷ duyệt. Đây là chân lạc. Cái lạc này không phải đến từ bên ngoài. Hơn nữa xin thưa với các vị, cái lạc này là nguồn dưỡng chất thù thắng nhất của nhân sinh. Người thế gian cũng có người hiểu được. Cái gọi là người gặp việc vui mừng, tinh thần sảng khoái, tinh thần phấn chấn ngay. Cho nên Phật Bồ Tát vĩnh viễn không mệt, không chán, không mệt mỏi, không phiền chán. Đạo lý gì vậy? Hỷ duyệt. Chúng ta làm việc tại vì sao thường hay mệt mỏi, hay phiền chán vậy? Không có hỷ duyệt. Chúng ta ở trong tu học Phật Pháp không đạt được pháp hỷ, làm sao có thể có tiến bộ được chứ? Nếu như sau khi bạn đạt được pháp hỷ rồi, bạn quả thật sẽ có bước tiến bộ dài. Chưa đạt được pháp hỷ rất dễ dàng thoái chuyển. Pháp hỷ thì nhất định là ở trong giải hành đều xem trọng như nhau, bạn mới có thể đạt được. Thiên lệch về một bên thì không thể đạt được rồi. Có giải không hành không thể đạt được, có hành không giải cũng không thể đạt được. Ngài Thanh Lương nói tông chú giải của Kinh Hoa Nghiêm: có giải mà không hành, tăng trưởng tà kiến. Có hành mà không giải, tăng trưởng vô minh. Đều không đạt được pháp hỷ. Pháp hỷ nhất định phải giải hành tương ưng. Ở trong Thiền Tông gọi là định huệ đẳng học. Ở trong đây bạn mới có được pháp hỷ. Định huệ không cân bằng thì không thể đạt được. Giải hành không cân bằng cũng không thể đạt được. Nhất định phải cân bằng, ở trong đây mới có thể sản sinh ra được. Hai câu này là giảng về hành. Hy vọng chúng ta cần lưu ý, phải cần mẫn mà thể hội, mà tư duy, nỗ lực mà làm. Nhất định phải thực hiện vào trong đời sống. Chúng ta ngày nay thi ân với người nhất định là dựa vào Phật Pháp, lấy Phật Pháp làm chủ. Chúng ta không dựa vào tiền tài. Về sau bạn tiếp nhận người ta bố thí, vậy là tài đến rồi lập tức chuyển tay, liền phải thí ra lại. Nhất định không được lưu giữ. Bạn lưu giữ sẽ có sai lầm, vấn đề sẽ nảy sinh ngay. Vì sao vậy? Phiền não sẽ khởi lên, sẽ tăng trưởng tham sân si mạng. Cho nên phải buông xả, phải xả sạch. Nhất định không nên để phiền não tăng trưởng, phải để trí huệ của mình tăng trưởng. Hãy nhớ kỹ, chỉ có trí huệ mới có thể giải quyết vấn đề. Giải quyết vấn đề lục đạo, giải quyết vấn đề sanh tử, giải quyết tất cả vấn đề thế xuất thế gian, cần phải có trí huệ chân thật.